Tập trước có kể là Trung Lăng Lý Nhị Cẩu dắt người đến dụng thuốc của Lâm Đại Sơn kiếm chuyện, ai ngờ bị đàn sói Mãn Mãn gọi đến dọa cho khóc thét. Lúc này, mấy tên Lý Nhị Cẩu đang quỳ gối dập đầu lia lịa. Tha cho con đi cô nãi nãi ơi, con có mắt như mù không thấy Thái Sơn, không dám nữa đâu ạ. Cầu xin cô thả bọn con ra khư. Sau này còn dám đến cướp đất của Mãn Mãn nữa không? Không dám, có bị dạy dỗ cũng không dám nữa. Thế còn dám dẫm lên thuốc của Mãn Mãn không? Không dám nữa, con đền ạ. Con đền tiền, sau đó Dung cầm cập lấy mấy lạng bạc lẻ trong ngực ra. Đây là tiền đền bù dược liệu, mời cô nãi nãi nhận cho. Mãn Mãn liếc nhìn chỗ bạc đó, chê bai bĩu môi. Nhiều đây tiền còn không đủ cho Đại Huy Huy mua thịt ăn. Nhưng mà thôi bỏ đi, ai bảo bảo bối đây có lòng tốt chứ. Đại Huy Huy, thả bọn họ ra đi. Lần sau họ mà còn đến thì ăn luôn nhé. Còn không mau cút đi. Lý Nhị Cẩu như chút được gánh nặng, dắt theo đám lính lác tàn tạ, khóc cha gọi mẹ chạy thục mạng xuống núi, tốc độ còn nhanh hơn cả thỏ. Ha ha ha, đúng là con gái của cha. Trận này xử lý quá đẹp. Để xem sau này còn ai dám ăn hiếp nhà mình nữa, cha. Đại Huy Huy và các bạn đã giúp đỡ, chúng ta phải thưởng cho họ nhé. Chắc chắn rồi. Lát nữa cha sẽ nấu bộ lòng heo mua hôm qua, cho mấy anh em sói thêm bữa ăn. Rất nhanh sau đó, tin tức làng họ Lâm có tiểu phúc tinh khiến sói cũng nể sợ đã lan truyền khắp nơi như thần thoại. Trong phút chốc, ruộng thuốc nhà họ Lâm trở thành vùng cấm của khu này, ngay cả một con ruồi cũng không dám bay vào. Cứ thế, dưới sự chăm sóc tỉ mỉ của cả gia đình, cùng sự hỗ trợ từ thần lực của Mãn Mãn, đợt dược liệu đầu tiên cuối cùng cũng đến mùa thu hoạch. Sáng sớm hôm đó, Trương Thúy Hoa đang cho gà ăn ở trong sân. Mãn Mãn chống cằm thở dài, mẹ ơi, mấy con gà này không ngoan, chẳng chịu đẻ trứng cho Mãn Mãn ăn gì cả. Con cái ngốc ơi, gà nhà mình già rồi, hết đẻ nổi từ lâu rồi con. Để khi nào cha con lên trấn mua mấy con tốt về nhé. Hi hi, không cần mua đâu ạ. Trên núi có nhiều gà rừng đẹp lắm luôn. Con đi gọi chúng về nhà mình đẻ trứng nhé. Cái con bé này toàn nói linh tinh. Gà rừng là loài có cánh, làm sao nghe lời con mà ngoan ngoãn về nhà mình được mẹ. Mẹ không tin thì mình cá cược đi. Nếu thua mẹ phải làm sườn xào chua ngọt cho con ăn nhé. Nói xong, đôi chân ngắn cũn quay người chạy tót ra sau núi. Trương Thúy Hoa cũng không để tâm, chỉ nghĩ là con bé đi chơi thôi. Mãn Mãn bước đôi chân ngắn chạy một mạch lên núi sau. Con bé nhìn quanh quất không thấy ai, sau đó hướng về phía rừng sâu, phát ra một tiếng kêu lảnh lót mô phỏng. Cục tác. Một lát sau, thấy trong rừng có hơn 20 con gà rừng đang xếp hàng chui ra từ bụi cỏ. Con nào con nấy lông lá sặc sỡ đẹp cực kỳ. Lúc này Mãn Mãn lấy từ trong túi nhỏ ra một nắm thóc đá ngâm qua nước thần, rải xuống đất. Đám gà rừng ăn ngon lành cực kỳ. Hi hi, ngoan lắm. Ăn cơm của mình rồi thì là gà nhà mình nhé. Đi thôi, theo mình về nhà đẻ trứng nào. Lúc này Trương Thúy Hoa đang hái rau trong sân, trông thấy cảnh tượng của Mãn Mãn. Trời đất ơi mẹ tôi ơi, mấy con gà rừng này thành tinh hết rồi sao? Mẹ nhìn xem, con đã bảo là con có cách mà. Tối nay con muốn ăn sườn xào chua ngọt, ăn hẳn một chậu to luôn. Mau gọi cha con về xử lý gà đi. Nhiều gà phượng hoàng thế này, không thể để chúng chịu thiệt thòi được. Sáng sớm hôm sau, Trương Thúy Hoa đi cho gà ăn như thường lệ, lập tức sững sờ, nhà nó ơi, Mãn Mãn ơi mau lại xem này. Lâm Đại Sơn và Mãn Mãn vội vàng chạy ra, thấy trong ổ gà có mười mấy quả trứng vàng phát sáng đang nằm đó, kích thước to hơn hẳn trứng gà bình thường. Gà nhà mình đẻ ra vàng rồi sao cha? Đây không phải vàng đâu, đây là trứng hoàng kim, ngon lắm luôn đó. Trứng hoàng kim sao? Mau luộc vài quả ăn thử xem. Rất nhanh sau đó, trứng hoàng kim đã ra lò, bóc lớp vỏ trứng màu vàng ra, lòng trắng bên trong suốt như ngọc, lòng đỏ thì vàng óng ánh, chảy mỡ. Một mùi hương lạ khó tả, lập tức bay khắp cả sân luôn qua. Ngon quá, quá ngon luôn. Sao con cảm thấy cả người nóng bừng thế này? Mấy ngày nay học bài, cảm giác mệt mỏi do thức khuya dường như biến mất sạch rồi. Trời ơi, cái bệnh đau lưng kinh niên của tôi, sao cũng cảm thấy nhẹ nhõm đi bao nhiêu thế này. Cha ơi, tại vì đây là trứng hoàng kim mà. Ăn vào sẽ cao lớn, cơ thể khỏe mạnh. Loại trứng gà quý giá này mà mang lên trấn thì chắc chắn người ta sẽ tranh nhau mua cho xem. Hôm sau Lâm Đại Sơn cố ý tìm một chiếc giỏ tre tinh xảo, lắc thật em, đựng 20 quả trứng hoàng kim vừa mới đẻ, dẫn theo Mãn Mãn tiến thẳng đến từ lầu lớn nhất và quen thuộc nhất trên trấn. Ông kìa Lâm lão đệ, hôm nay lại mang món đồ rừng gì tốt đến thế? Lâm Đại Sơn ra vẻ huyền bí, hé mở lớp vải trên giỏ, mở ra một góc. Trứng gà này sao lại có màu vàng? Chào trưởng quầy bà bá ạ. Đây là trứng hoàng kim, ăn vào có thể thành thần tiên luôn đó.
Ha ha ha, con bé này khéo miệng quá. Nhưng nhìn vẻ ngoài của trứng gà này đúng là lạ thật. Trưởng quầy, ông cho nhà bếp luộc thử 2 của xem. Không ngon không lấy tiền ạ. Một khắc sau, khi 2 quả trứng hoàng kim đã bóc vỏ được bưng lên bàn, lập tức mùi hương nồng nàn đó khiến thực khách trong sảnh thèm đến chảy nước miếng. Thơm quá, đây là mùi gì vậy? Cho tôi một phần. Trưởng quầy, món gì mà thơm thế? Cho tôi một phần luôn. Tiền trưởng quầy không kìm lòng được nếm thử một miếng, cả người lập tức đờ ra. Cái này đúng là mỹ vị nhân gian mà. Lâm lão đệ, loại trứng này đệ có bao nhiêu? Ta bao hết toàn bộ. 1 lạng bạc 1 quả. Không, 2 lạng bạc 1 quả. Lập tức, thực khách trong sảnh đều hít một hơi lạnh. 2 lạng bạc đủ để mua cả một con heo rồi. Trưởng quầy thế mà bỏ ra 2 lạng bạc để mua một quả trứng gà. Ngay lúc này, từ phòng bao tầng 2 bỗng có một người đi xuống. Trưởng quầy, đây là vật gì thế? Cho ta một phần luôn. Huyện thái gia,